Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 260, sau khi Tiểu Vũ hoàn thành xong quá trình hấp thu hồn hoàn, nàng đã liền ngất đi, bởi vậy Đường Tam đã liền chạy tới và đỡ lấy nàng. Thế nhưng cũng đúng vào lúc đó, anh ấy lại đột nhiên bước vào bên trong một ảo cảnh. Ở trong ảo cảnh đó, Đường Tam thấy được từ hình ảnh của mình cùng Tiểu Vũ trong suốt chặng đường dài, từ nhỏ cho tới lúc trưởng thành. Từng chút, những kỷ niệm cứ thế ùa về trong tâm trí. Tuy nhiên, đang trong lúc Đường Tam vui mừng thì đột nhiên một cảnh tượng kỳ lạ xuất hiện. Sau đó, thanh âm của Tu La Thần đã liền vang lên nói: nếu ngươi lựa chọn thành thần, nó sẽ mang ý nghĩa ngươi có thể cứu vớt được người mà mình quan tâm, nhưng đồng thời cũng sẽ mất đi bọn họ. Nương theo lời nói kia chấm dứt, hình ảnh tất cả mọi người từ bạn bè, người thân và gia đình trước mắt Đường Tam đều tan vỡ. Sau đó, những mảnh vỡ ấy liền hợp lại, ở sau nó chính là hư ảnh của mình với ánh mắt tràn đầy sát khí. Cũng bởi vậy, Đường Tam đã hiểu ra, để bảo vệ tất cả mọi người, mình phải trở thành người trong gương đó. Cứ thế, khi Đường Tam hiểu ra thì mọi thứ trong ảo cảnh cũng liền kết thúc, anh ấy cũng liền tỉnh táo trở lại. Tuy nhiên, trước mắt anh ấy cùng Tiểu Vũ, Tu La Ma Kiếm lại đột nhiên xuất hiện, điều này làm Đường Tam cảm thấy rất kỳ lạ. Và cũng trong lúc đó, ở tận một nơi xa, thành Gia Lăng Quan giờ đây đã tràn ngập trong luồng khí thế tà ác. Đứng trước tường thành, sau một hồi chờ đợi, Bỉ Bỉ Đông đột nhiên quay lưng, sau đó cơ thể liền bị bao phủ bởi luồng khí đen nồng đậm và biến mất. Trở lại Hải Thần Đảo, sau khi hoàn thành xong quá trình hấp thu hồn hoàn và trở thành phong hào đấu la, mọi người vô cùng vui sướng. Thế nhưng, trong lúc mọi người cười đùa thì ở phía xa, trên người Đường Tam và Tiểu Vũ lại đột nhiên phát sinh biến hóa. Lúc này, luồng năng lượng tới từ Tu La Ma Kiếm không ngừng tràn ra và bao vây lấy Đường Tam và Tiểu Vũ ở bên trong đó. Thế nhưng sau một hồi, Đường Tam cũng thoát ra khỏi luồng năng lượng đó. Chứng kiến Đường Tam như vậy, Tiểu Vũ cũng liền nói với nam nhân kia, nếu như Tu La Ma Kiếm khiến anh ấy đau khổ, vậy thì hãy để mình san sẻ nỗi đau đó. Nghe vậy, Đường Tam cũng liền khuyên Tiểu Vũ nên nghĩ kỹ, lựa chọn tiếp nhận Tu La Ma Kiếm có thể thu được truyền thừa Tu La Thần. Thế nhưng, độ khó của truyền thừa Tu La Thần e rằng còn cao hơn Hải Thần. Bởi vậy, Đường Tam sợ Tiểu Vũ sẽ gặp phải nguy hiểm. Tuy nhiên, ngay khi Đường Tam còn chưa nói dứt lời, thì ở phía sau, Tiểu Vũ đã liền dùng tay nắm chặt lấy Tu La Ma Kiếm. Cũng bởi vậy, ngay lập tức, sát khí bên trong Tu La Ma Kiếm đã liền khai mở và đi vào trong cơ thể của nàng. Nương theo luồng sát khí đi vào, cơ thể Tiểu Vũ cũng liền phát sinh biến hóa. Dường như cơ thể nàng không thể trụ nổi luồng sát khí tà ác kia. Trước cái chuyện này, mọi người vô cùng sợ hãi. Còn Đường Tam, sau khi anh ấy giơ tay trái của mình lên giúp Tiểu Vũ thì vô tình, sát thần lĩnh vực lại đột nhiên tuôn ra và theo Tu La Ma Kiếm đi vào bên trong cơ thể Tiểu Vũ. Quá trình diễn ra rất nhanh, cuối cùng hết dài một tiếng. Sau đó, khi sát khí đã toàn bộ đi vào bên trong, Tu La Ma Kiếm cũng liền dung nhập vào người Tiểu Vũ. Trước cái chuyện này, mọi người vô cùng lo lắng và Tiểu Vũ, nàng cũng liền thuận theo mọi người và dọa cho họ một phen hết hồn. Còn Đường Tam, sau khi Tu La Ma Kiếm dung nhập vào người Tiểu Vũ, anh ấy lại có chút nghi hoặc, dường như Tu La Thần có dự định khác. Tuy vậy, đang trong lúc Đường Tam suy nghĩ, anh ấy lại đột nhiên phát hiện ra thần niệm của Thiên Nhật Tuyết. Bởi vậy, Đường Tam đã liền sắp xếp cho Lục Quái trở về Gia Lăng Quan trước, còn mình, anh ấy quyết định sẽ chiến đấu với Thiên Nhật Tuyết một trận. Và nghe lời Đường Tam, Lục Quái cũng liền phóng người ra khỏi Hải Thần Điện và hướng về phương xa bay đi. Còn Đường Tam, ngay khi mọi người rời đi, từ sâu dưới đáy đại dương, anh ấy đã liền cưỡi chiến xa vô cùng uy mãnh lao về phía Thiên Nhật Tuyết. Ở phía đối diện, Thiên Nhật Tuyết sau một thời gian chờ đợi, thấy Đường Tam xuất hiện, nàng cũng lập tức phóng tới. Nương theo đó, ở giữa không trung liền hình thành nên hai trạng thái đối lập. Và cũng trong lúc đó, ở tại thành Gia Lăng Quan, tình hình thương vong đã trở nên rất nghiêm trọng, nhiều cái xác nằm la liệt trên mặt đất. Theo như đại sư, dường như Võ Hồn Đế Quốc đang dục dịch nổi dậy, chỉ trong một tháng đã 3 lần quấy rối đại quân Thiên Đấu Đế Quốc. Nghe vậy, Đường Hạo cũng hiểu, điều này là không tránh khỏi. Ngày cửa thành Gia Lăng Quan mở ra, chính là ngày hai đế quốc quyết chiến một trận sống còn. Thời gian trôi qua, khi bình minh ló dạng, Thác Quái rốt cuộc cũng gần tới được đại doanh của Thiên Đấu Đế Quốc. Và cũng trong lúc đó, ở bên trong Gia Lăng Quan, Bỉ Bỉ Đông lại đột nhiên xuất hiện. Bởi vậy, Kinh Ngạc Đấu La đã liền đi tới quát tháo. Không những vậy, Lục Cung Phụng và Ngũ Cung Phụng cũng liền độc thủ. Thế nhưng đáng tiếc, chỉ cần nhẹ nhàng, Bỉ Bỉ Đông đã dễ dàng hóa giải. Sau đó, một luồng khí đen theo người nàng cũng tỏa ra, cũng liền bao phủ nơi này lại. Từ dưới mặt đất, hư ảnh của Cốc Đấu La và Quỷ Đấu La cũng liền hiện ra. Ngay lập tức, phát động công kích, hai người họ đã liền phóng tới cùng Thiên Quân Đấu La cùng Hàng Ma Đấu La đối chiến. Trong khoảnh khắc va chạm, Ngũ Cung Phụng cùng Lục Cung Phụng đã liền bị đánh bay ngược về phía sau. Bởi vậy, những người còn lại vô cùng kinh ngạc. Còn Bỉ Bỉ Đông, nàng cũng nói cho họ biết tình hình tại Gia Lăng Quan hiện tại một chút, và tất nhiên nàng cũng sắp thành thần.
Thế nhưng trước đó, nàng cần 6 vị cung phụng giúp nàng chiến đấu với đại quân Thiên Đấu một trận. Và tất nhiên, sau khi chiến thắng, nàng sẽ trao lại vương quyền cho Thiên Nhận Tuyết. Bởi vậy ngay xong, 6 vị cung phụng cũng bị lung lay phần nào. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi xa, bầu trời lúc này đã chia làm hai nửa. Theo như lời Đường Tam, anh ấy muốn cuộc chiến này sẽ quyết định vận mệnh của hai đại đế quốc. Và tất nhiên, nếu như bên nào thua, nhất định không được phát động chiến tranh với nước còn lại. Ở phía đối diện, nghe xong, Thiên Nhận Tuyết không chút chần chừ mà liền đồng ý. Bởi vậy, cuộc chiến cũng chuẩn bị bắt đầu. Nương theo thần lực tỏa ra, bầu trời lúc này như chia làm hai nửa, hư ảnh hai vị thần cũng liền hiện ra. Sau một khắc, trên tay Thiên Nhận Tuyết, Thiên Sứ Thanh Kiếm đã liền vung lên, một thức Thiên Sứ Tịnh Hóa đã lập tức thi triển. Ở phía đối diện, Hoàng Kim Thập Tam Kích thức thứ 10, Hải Chi Dương trên tay Đường Tam cũng liền huy vũ. Thế vậy, thần kỹ Thiên Sứ Diệu Dương của Thiên Nhận Tuyết cũng liền phát động phóng thẳng xuống phía dưới, đánh về phía con rồng khổng lồ của Đường Tam. Chưa hết, ngay sau đó, một chiêu Thái Dương Thanh Kiếm cũng liền vung ra, hư ảnh Thiên Nhận Tuyết được bao phủ bởi một màu vàng rực xuất hiện. Cầm thanh kiếm trong tay, nàng liền bổ thẳng xuống đầu Đường Tam ở phía dưới. Nên theo đó, một vụ nổ cũng bầm bầm bão phát. Trở lại với Bỉ Bỉ Đông, sau một hồi thuyết phục, nàng cuối cùng cũng dụ được 6 vị cung phụng thay mình xốc quân. Nương theo bước chân của nàng, toàn bộ Gia Lăng Quang cũng liền biến đổi. Lúc này, một màu tím đen đã hoàn toàn bao phủ lại nơi này. Sau đó, thân thể chậm rãi bay lên, khi thế tà ác đã liền bao phủ khắp toàn trường. Chứng kiến chuyện này, mọi người đều kinh hãi. Thế nhưng khi mọi người còn do dự, thì Bỉ Bỉ Đông đã liền nói cho họ biết, nếu như mình thành thần còn có thể triệu hồi Thiên Đạo Lưu. Bởi vậy lúc này, 6 vị cung phụng lòng tin đã bị lung lay kịch liệt. Và cũng trong lúc đó, ở đại doanh Thiên Đấu Đế Quốc, ngay khi đọc xong quyển bí pháp, đại sư đã liền phát hiện ra thủ đoạn mà Bỉ Bỉ Đông sử dụng. Bởi vậy, ông đã liền cưỡi ngựa và lao đi. Còn tại Gia Lăng Quan, rất nhanh, Độc Cô Bác cũng phát hiện ra có người bày ra một pháp trận cỡ lớn ở tại nơi này. Dường như chuyện thi thể biến mất có liên quan tới nó. Lúc này, mọi người đều cảm thấy vô cùng nghi hoặc. Và rất nhanh, đại sư đã cho họ câu trả lời, đó là do Bỉ Bỉ Đông, nàng đang dùng phương pháp cổ xưa tà ác để mở ra con đường thành thần. Bởi vậy, đây sẽ là báo hiệu cho một trận chiến đẫm máu. Và thời gian trôi qua, khi bình minh ló dạng, tiếng kèn trống cùng binh mã rất nhanh đã tập hợp. Rốt cuộc chiến cũng phải bắt đầu. Đứng ở vị trí trung tâm, Bỉ Bỉ Đông do vài lời thị uy, nàng đã liền phát ra hiệu lệnh cho toàn quân xông lên chiến đấu. Và ở phía đối diện, Quan Lâm Nguyên Soái cũng không chậm trễ, ông liền chỉ huy toàn quân lao lên chiến đấu. Nhất thời, cuộc chiến hỗn loạn nổ ra, khói lửa mịt mù đã liền bao trùm nơi này lại. Có thể nói, đây là một cuộc chiến vô cùng tàn khốc. Và tất nhiên, cuộc chiến này không thể thiếu được Lục Quái. Hóa thành Hỏa Phượng Hoàng, Áo Tư Tạp và Mã Hồng Tuấn đã liền lao về phía trước phát động công kích. Tuy nhiên, ở phía bên kia, một luồng tím đen rất nhanh đã lan tràn, những thi thể vừa ngã xuống lại có thể tiếp tục đứng dậy. Ở chính giữa, Bỉ Bỉ Đông đang kích hoạt Tử Vong Loa Toàn pháp trận giúp quân đoàn vong linh xuất hiện trên chiến trường. Sau đó, khi đã hoàn thành xong trận pháp, nàng cũng liền nói cho 6 vị cung phụng biết mình sẽ tiến vào cánh cổng truyền thừa thần vị. Bởi vậy, Gia Lăng Quan giao lại cho 6 người tọa trấn. Nói dứt lời, hư ảnh của nàng cũng liền biến mất trong con mắt tím đen kỳ dị. Và cũng bởi vậy, tất cả mọi người đều phát hiện ra chuyện bất thường này. Ngay lập tức, Đới Mộc Bạch cùng mọi người liền phát động tấn công mạnh mẽ, lấy chữ Vinh Vinh làm trung tâm, mọi người đã lập tức lao về phía trước. Đầu tiên là Mã Hồng Tuấn, anh ấy chỉ trong chốc lát đã liền lao về phía Hàng Ma Đấu La và cùng tên cung phụng kia đối chiến. Sau đó, hóa thành Hỏa Phượng Hoàng, Mã Hồng Tuấn cùng Tạp cung phụng đã liền giao chiến trên không vô cùng kịch liệt. Ở vị trí trung tâm, được sự tăng phúc của Vinh Vinh, Tiểu Vũ cùng Chu Trúc Thanh, hai người đã liền dùng tốc độ vây công Hùng Sư Đấu La rất gắt. Còn Áo Tư Tạp, súng bắn khí đường môn bắn ra, rất nhiều hồn sư dưới 80 cấp rất nhanh đã phải bỏ mạng dưới tay anh ấy. Có thể nói, cuộc chiến là vô cùng ác liệt, Lục Quái khiến chiến trường không ngừng bị tàn phá. Và rất nhanh đã có tên xấu số xuất hiện. Trên tay Tiểu Vũ, Phân Nộ Đường Liên đã liền bắn thẳng về phía Hùng Sư Đấu La và bạo nổ. Trong khoảnh khắc đó, dù cho 3 tên cung phụng hợp lực, thế nhưng vẫn không thể khống chế nổi đệ nhất ám khí đường môn. Cũng bởi vậy, chỉ trong tích tắc, khi vụ nổ bạo phát, Hùng Sư Đấu La đã bị chém bay ngược lại. Sau đó, hắn ta liền bị Tiểu Vũ dùng bạo sát bát đoạn xuất cùng đệ cửu hồn kỹ lấy mạng, thân thể cứ thế rơi xuống Gia Lăng Quan. Trên cái chuyện này, 5 vị cung phụng còn lại giật mình. Ngay lập tức, họ liền ra lệnh rút quân và bỏ chạy về phía Gia Lăng Quan. Ở phía xa, mắt thấy đám người kia bỏ chạy, Đường Hạo dẫn theo Thất Quái đã liền phóng người lên, lao thẳng về phía trước truy đuổi. Và cũng trong lúc đó, ngay khi phát hiện ra cánh cổng truyền thừa, thì Nhật Tuyết cùng Đường Tam đã liền lao tới. Còn tại Gia Lăng Quan, dẫn theo nhân mã, rất nhanh, huynh đệ Đường Hạo cùng Đường Khiếu đã liền đập tan chiến trường truy đuổi 5 tên cung phụng.
Thế nhưng trong lúc mọi người truy đuổi, họ vô tình đã mắc bẫy. Nương theo đó, từ dưới mặt đất, một con rồng khổng lồ xuất hiện, lao về phía Thường Hạo đối chiến. Chưa hết, ở phía dưới, hàng ngàn thi thể cũng liền phá đất mà ra, liền lao về phía đại quân Thiên Đấu Đế Quốc. Lúc này, một màn quỷ dị hiện ra, binh đoàn xác sống xuất hiện, liền bao vây toàn bộ mọi người ở bên trong, cảnh tượng là vô cùng kinh hãi. Cuối cùng, từ trong luồng tà khí đó, Cúc Đấu La cùng Quỷ Đấu La cũng từ từ hiện ra. Chứng kiến chuyện này, mọi người vô cùng kinh ngạc. Tuy vậy, cuộc chiến rất nhanh đã lại một lần nữa diễn ra. Trong lớp tà khí, đội quân hai bên đã liền lao vào nhau tấn công cực kỳ mãnh liệt. Nhất thời, khói lửa mịt mù đã liền bao trùm nơi này lại. Có thể nói, đây là một cuộc chiến vô cùng tàn khốc. Còn Đường Hạo cùng Đường Khiếu cầm trong tay cây búa lớn, hai người đã liền đập tan đám thi thể đang không ngừng lao tới. Đến đây thì hết tập 261 bản đặc biệt Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại!